not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, we'll have it hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Love is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. Falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, we'll have it all new. You look so beautiful.
gian mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng đôi. Và ngay bên anh cho em yêu cuộc đời, ta chỉ cần
làm thơ. Thương rồi nhớ mà cớ sao lòng thầm thở. Kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lánh chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật quyết đón em về làm dâu. Ngày xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về khách tình trăm năm. Giang nhét sắp sân không khí tăng hôn linh đình. Ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tên bới bên. Nhậu sáng đêm, rủ năm lít bia, năm chục lon. Đóng phòng ăn ai lo cút lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi. Thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn, không là tiêu. Anh em chi cốt, đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo kề bên em luôn luôn có anh, thề một câu luôn khi yêu là cười. Xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng lắm coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới anh đón em về khách tình trăm năm. Mời bia bàn trên hay mình cưới nhau đi em, cưới nhau đi em hay mình cưới ngay trong đêm, cưới luôn nha em. Để ta nói cho tụi mày nghe, tụi nó dính bầu tụi nó mới cưới, đâu có dễ mà ăn đám cưới của cặp tình nhân ở tuổi đôi mươi. Ông thầy bói ông cũng đã nói thằng này tuổi thân con kia tuổi tý, qua sang năm nó làm tiền tỷ trong tay nó cầm nhiều đô la Mỹ. Nắng hồng ban mai chiếu sáng hết con đường, hôm nay là ngày tốt anh với em cùng lên phường. Nhấc cái tay ký cái tên coi như là chung giường, nhất bá thiên địa nhị bá cao đường. Phâu qua sang năm ba má có cháu nghe. Yêu là phải cưới mà lại dính cũng phải cưới. Sớm của anh là sớm dân chơi, còn sớm của em là sớm biển khơi. Nên vì thế đừng lo em ơi, anh chịu trách nhiệm trên mọi cuộc chơi. Tuy chiều cao anh hơi có hạn, nhưng em chịu là em có vàng. Giờ ngày mai bình minh ló dạng, anh đốt vàng mà ăn thịnh luôn nàng. Em ơi em có bằng lòng đừng dẫn anh nữa, anh thấy lòng vòng. Vì ngồi kia như mưa đang hóng em mà lãng quạt qua chừng ấy chồng. Đậm đà chân chất tình yêu mùi mắm nhí, phàn tiết biến rộng hôm nay
này sẽ có. Đợi anh hỏi em lại, lòng của em muốn theo anh hay là bên tôi? Nhưng mà thôi em đừng nói nữa, hai đứa tụi anh cũng là một đôi. Hay là mày là mình, mình cưới nhau đi. Hay là mình, mình cưới nhau đi. Thanh xuân kia đi qua gọi lắm ai ơi, cho anh xin tình nồng tròn kíp bên em. Hay là mình, mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Em nói rồi làm gì mà để đó em ơi. Hay là mình cưới nhau đi. Em ơi anh có nhớ không, em đừng ham chơi nữa. Quay về bên anh bao tháng bao năm, bao chờ bao đời bao số lo cho tương lai cu còn chúng mình. Em mà ca chân chân chán với son cô ngày lần đầu. Em mà ca chân chán với son cô ngày lần đầu. Chú mưa, đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đường. Và giờ đây chung trên mây, ta cùng đón tương lai. Ta cầm tay, ta cùng vui say trên bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù gian khó, dù mưa gió, ta cùng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là chia sẻ nắng lay. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, dòng chung nhau. Alo em ơi, đang lấy xe chuẩn bị ra về. Mười tới mười một sau lưng muốn kể về em ngày dài ghê. Công trường nắng gió bước bộn làm anh mỏi như cả đôi vai. Những chuyện nhỏ to công việc vẫn còn văng vẳng bên tai. Này anh hôm nay anh có thể về nhà sớm hơn. Buổi tối hôm nay có món anh thích cả nhà chờ cơm. Em ơi hôm nay anh về muộn đang vội đến phòng thu. Bản tin thời sự và mixtape vẫn còn đang ngơ ngủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị hoát rồi chẳng cùng em được chuyện gần xa. Đêm ngày lo viết câu hát về người ta thở hơi bao đầu. Đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì như tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì như tối em thức muốn nhịn đói chưa cơm. Anh rất yêu em và con bà này anh xin biết tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời.
Từ khi quen em phút ban đầu, cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm. Cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đổi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hằng mong. Ở bên em bao muôn phiền, lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lời đính hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời ai. Cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vàng. Cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về. Cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời ai. Dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày. Hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Anh sẽ luôn ở bên em và đời mình sẽ mãi che chở cho em. Sẽ bên nhau lúc xa rời và mình cùng nguyện ước. Lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lời đính hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời ai. Cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vàng. Cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về. Cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời ai. Dẫu vui buồn gian khó hết ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng. Hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh nhé. Và cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vàng. Cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về. Cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh. Dẫu vui buồn gian khó hay ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày. Hãy làm vợ anh yêu anh. Qua bao ngày gian khó ta đã có nhau rồi. Hãy làm vợ anh em nhé. Người yêu ơi. Qua bao nhiêu nỗi thăng trầm, đôi lúc anh mệt mỏi, chỉ có em ở bên là người mang đến cho anh những tiếng cười.
Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui rất khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay quan tâm điều gì, bao giờ hay hứa trọn đời. Thì em yêu ơi, xin em hãy cứ tin.
nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, thề hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đau và đôi chân ngưng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Ta sánh đôi hạnh phúc nói cười chỉ mong thế thôi, đến tận cuối cùng từng giây phút trôi ánh mắt rạng ngời, cầm tay bước đi tiếng yêu cất lời, và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình để rồi buổi sớm mai khi thức dậy anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Dù em sao cứ trôi qua, chờ mong một ngày bình yên như ánh nắng sớm mai trong lành, nhẹ nhàng hôn nhiên tinh khôi ngọt ngào và dễ thương, làm con tim ai sao xuyên mãi không ngừng. Đưa bàn tay này em hòa tan bong bóng lên trắng tinh, trong mưa dịu dàng nhẹ nhàng và tươi tắn như ánh nắng mai, là một cô gái đứng trước gương ngắm nhìn, là một cảm giác tuyệt vời đáng yêu. Đưa bàn tay này em hòa tan bong bóng lên trắng tinh, trong mưa dịu dàng nhẹ nhàng và tươi tắn như ánh nắng mai, là một cô gái đứng trước gương ngắm nhìn, là một cảm giác tuyệt vời đáng yêu. Dù em sao cứ trôi qua, chờ mong một ngày bình yên như ánh nắng sớm mai trong lành, nhẹ nhàng hôn nhiên tinh khôi ngọt ngào và dễ thương, làm con tim ai sao xuyên mãi không ngừng. Đưa bàn tay chậm lên lặn ra, awa awa, trong mưa dịu dàng nhẹ nhàng và tươi tắn như ánh nắng mai, là một cô gái đứng trước gương ngắm nhìn, là một cảm giác tuyệt vời đáng yêu. Đưa bàn tay chắp lên lặn ra, awa awa, trong mưa dịu dàng nhẹ nhàng và tươi tắn như ánh nắng mai, là một cô gái đứng trước gương ngắm nhìn, là một cảm giác tuyệt vời đáng yêu. La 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 we'll be right back.
Xin hân hạnh và nồng nhiệt chào mừng tất cả quý vị khách quý, bạn bè, đồng nghiệp thân thiện nhất đối với chú rể Trọng Thơ và cô dâu Hà My. Lời nói đầu tiên cho phép nhiệt trường Hà Lê Trinh thiện ý gửi đến toàn thể quý vị lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và trân trọng nhất. Và kính thưa tất cả quý vị thân khách quý thân mến, tình yêu chính là một món quà tuyệt vời nhất mà tạo hóa đã dành tặng riêng cho một người. Vì khi yêu là chúng ta đang được sống trong những cung bậc tình cảm tuyệt vời nhất, được yêu thương, được giận hờn, được chờ đợi nhớ nhung và rồi được cùng với người yêu thương nắm tay nhau trở về dưới một mái nhà, được cùng cha cùng mẹ cùng chia sẻ cho nhau những ngọt bùi trong cuộc sống. Đó chính là niềm khao khát của mỗi đôi lứa yêu nhau. Thưa quý vị thân mến, cũng chính vì tình yêu đích thực đó mà Anna Trinh vừa chia sẻ đến tất cả quý vị với một câu chuyện tình đẹp nhất giữa chú rể Trọng Thơ và cô dâu Hà My. Thì giờ đây họ sẽ cùng tề tựu bên nhau bước trên con đường trải đầy thắm đỏ trong niềm cảm xúc thăng hoa vô bờ bến và quyết định cùng nhau mang được tình yêu đến tuyệt đỉnh vinh quang và bến bờ hạnh phúc. Và ngay bây giờ không để tất cả quý vị chúng ta phải chờ đợi lâu, xin mời quý vị chúng ta cùng hướng mắt về với phía cổng hoa. Hãy cùng dành những tràng pháo tay thật lớn để thay cho tiếng pháo chào đón đôi nương đẹp nhất, hạnh phúc nhất, lộng lẫy nhất trong buổi tiệc ngày hôm nay, cùng tiến về với lễ đài tình yêu của chúng ta. Quý vị cùng dành một tràng pháo tay nồng nhiệt để chào đón chú rể Trọng Thơ và cô dâu Hà My. Họ sẽ cùng dìu nhau trở về với thiên đường hạnh phúc. Chính là sự yêu thương và hân hoan trong niềm bật ngọt nếm trải của tất cả những người đã trải qua những tình yêu tuyệt vời nhất. Thì giờ đây tình yêu của họ đã xuất hiện trên một ngôi vị cao nhất, đó là trước sự ra mắt ngọt ngào với tất cả quý vị. Và chúng ta một lần nữa cùng với nhật trường Anna Trinh hãy dành cho tiếng lòng và tiếng pháo bằng những tràng pháo tay để chúc mừng trăm năm hạnh phúc. Thân mến, trái tim nồng ấm của những người làm cha làm mẹ luôn là kỳ quan tuyệt hảo nhất của nhân loại. Với tấm lòng yêu thương vô bờ bến, khi nhìn thấy con cái của mình khôn lớn trưởng thành và có được niềm hạnh phúc. Thưa quý vị thân mến, để có được thời khắc trong đài này, chúng ta không thể không nhắc đến những người đã có công sinh thành dưỡng dục và góp phần mang lại hạnh phúc cho chú rể Trọng Thơ và cô dâu Hà My. Và ngay bây giờ cho phép chúng tôi những người thực hiện chương trình xin được yêu trọng mời trở về sân khấu với sự hiện diện của đại diện đôi bên gia đình để chúng tôi được phép tôn vinh những công ơn cao lớn của những bậc làm cha làm mẹ đã có công sinh thành yêu thương và dưỡng dục cho đôi bạn trẻ có được ngày hôm nay. Và sau đây chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu về phía đại diện cấp cao nhà trai, ông cậu Đoàn Hữu Tợi và mẹ Bùi Thị Niên. Xin được trân trọng kính mời về phía đại diện nhà trai cùng trở về sân khấu ra mắt tất cả quý vị. Và chúng ta hãy nồng nhiệt một tràng pháo tay yêu thương để chào đón về phía đại diện nhà trai quý vị. Đây, tình chồng nghĩa vợ trọn đời bên nhau. Và giờ đây xuất hiện trên sân khấu là sự đầy đủ từ phía đại diện hai bên gia đình cùng với cô dâu và chú rể. Cho phép nhật trường Anna Trinh xin mời hai bên gia đình cùng cô dâu chú rể cúi đầu cảm tạ trước tấm chân tình đến tất cả quý vị. Xin mời. Thưa quý vị thân mến, và để có được thời khắc trọng đại này, niềm vui lớn nhất của hai bên gia đình cùng với cô dâu và chú rể khi được đón nhận tình cảm thắt chặt của tất cả quý vị ngày hôm nay đã nhín thời gian song hành đến đây để cùng chia sẻ niềm vui cũng như chúc mừng cho đôi vợ trẻ Trọng Thơ và Hà My, cùng với mang đến niềm vui cho hai bên gia đình. Và để đáp lại tất cả những tình cảm đó, và sau đây chúng tôi trân trọng giới thiệu và kính mời về phía lời phát biểu đến từ đại diện nhà trai
ông cậu Đoàn Hữu Bưởi sẽ là một vị đại diện cho hai bên gia đình có đôi lời gửi đến tất cả quý vị. Trân trọng kính mời ông. Kính thưa toàn thể quý vị, con khách, trước tiên tôi đại diện cho hai gia đình xin vinh hạnh đón chào toàn thể quý vị quý khách đã đến dự buổi lễ thành hôn ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, trong niềm hân hoan phấn khởi của ngày đại hỷ hôm nay, đại diện cho hai gia đình xin chúc sức khỏe đến toàn thể quý vị quý khách, dồi dào sức khỏe, hạnh phúc bình an. Và hôm nay đã trải qua một thời gian tìm hiểu giữa hai cháu Thơ và Nhi để vốn bù đắp cho ngọn lửa tình yêu, hôm nay hai cháu đã đồng tâm nhất trí đi đến cuộc sống hôn nhân vợ chồng. Và hôm nay hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu và đáp lại thiện tình và tình yêu quý của quý vị đã dành cho hai cháu và hai gia đình. Hôm nay hai gia đình chúng tôi tổ chức một bữa tiệc nhỏ để cùng với nhau đón chào toàn thể quý vị quý khách đến cùng tham dự, cùng hân hoan, cùng hoan hỉ chúc mừng hạnh phúc của hai cháu và hai gia đình. Và một lần nữa xin cảm ơn toàn thể quý vị quý khách đã không quản ngại đường xá xa xôi, bớt chút thời gian đến đây chung vui ngày đại hỷ cùng hai gia đình chúng tôi. Trong câu tiếp đó có điều gì không vừa lòng mong quý vị niềm tình tha thứ và xin chúc quý vị dự một buổi tiệc thật là vui vẻ và ngon miệng. Xin chân thành cảm ơn. Thưa quý vị, thể hiện những lời cảm ơn chân tình sâu sắc từ tận đáy lòng, đó là vị đại diện nhà trai vừa có đôi lời thay mặt cho hai bên gia đình, thì chắc chắn quý vị ở đây quý vị cũng cảm nhận và hiểu rõ nét hơn, đó là công dân và chú rể họ cũng đã được phép đồng thuận và tác hợp từ phía cha mẹ hai bên, họ tổ chức một nghi lễ thành hôn tại phía nhà chính tư gia. Như vậy ngày hôm nay trong một buổi tiệc ra mắt báo hỷ đến tất cả quý vị cũng như tôn vinh niềm hạnh phúc của mình và gia đình nhà trường. Xin mời quý vị chúng ta một lần nữa hãy dành một tràng vỗ tay nồng nhiệt để chúc mừng cho họ được trăm năm duyên đẹp, thưa quý vị. Và ngày hôm nay đây tại nhà hàng Hoa Viên Hồ 1 sẽ diễn ra một ngày lễ vô cùng long trọng. Xin mời tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng hướng mắt về sân khấu để cùng chứng kiến đôi trai tài gái sắc cùng dành tặng cho nhau chiếc nhẫn cưới ngày hôm nay với những chứng tình yêu và sự ngọt ngào đã đến ngày đồng hòa kết trái. Xin mời cô dâu và chú rể cùng quay mặt về với nhau để trao cho nhau chiếc nhẫn vàng son trong ngày trọng đại hôm nay. Sự cho phép tác hợp của đôi bên gia đình, đặc biệt là sự tác hợp cũng như sự cho phép của chính quyền sở tại, ngày hôm nay đây, ngày 19 tháng 4 năm 2022, nhân ngày 19 tháng 3 năm Nhân dân, tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng trở về với nhà hàng Hoa Viên Hồ 1 để cùng chứng kiến những giây phút tuyệt vời nhất. Thưa quý vị thân mến, với chiếc nhẫn cưới không chỉ đẹp hình thức ở bên ngoài mà nó còn chứa đựng bên trong là tình thương và sự hòa hợp. Và chính tình yêu thương và sự hòa hợp đó mà hôm nay Trọng Thơ và Hà My họ đã cùng liên hệ bên nhau để cùng xây dựng nên một tòa lâu đài tình ái, cùng nhau kết nối đôi vợ hạnh phúc để họ mãi mãi nguyện thề đi đến cuối con đường tình yêu. Và chắc chắn rằng thêm nữa những tràng vỗ tay của tất cả quý vị không phải là nhiều, nhưng đó là một quà hơn giá để ngày hôm nay chú rể Trọng Thơ và cô dâu Hà My, chúng ta sẽ cùng tiến về với tháp rượu champagne để cùng vui những ly champagne tính dâng lên đấng sinh thành của mình, những ly rượu cho ngày vui, ngày hạnh phúc ngày hôm nay. Thay cho lời cảm ơn cha, có đáp ơn đức sinh thành đến tình cha nghĩa mẹ và những chiếc ly xinh xắn ta kết vào nhau tượng trưng cho công ơn cao lớn của người cha, và những giọt rượu hồng ta chảy dài trên các ly tượng trưng cho những dòng sứ ngọt ngào của người mẹ. Sắc cầu
Loan Phường song đôi. Thưa quý vị thân mến, và giờ đây họ đang cùng vượt qua tất cả mọi trở ngại, cảm thấy trong tình yêu để cùng tay trong tay rót những giọt mật ngọt yêu thương của cuộc sống. Chúng ta nhìn rót chén rượu hồng, tình trong nghĩa vời ăn đồng bên nhau, giống hai đôi bạn gần hay tình cha nghĩa thiết nồng say sưa. Không có điều gì để đáp lời cha mẹ, bởi vì cha mẹ là những người đã hy sinh suốt cả cuộc đời nuôi dưỡng cho chúng ta có một hình hài khôn lớn, một hạnh phúc trọn vẹn. Và ngày hôm nay thì với chú rể chồng thơ và cô dâu Hà My luôn luôn là dâu hiền dễ tháo và nhớ đến công ơn đức sinh thành, và hai bạn hãy cùng đêm đêm thắp ngọn đèn trời cầu cho cha mẹ sống đời bình yên trong cuộc đời này. Và tất cả quý vị cùng hướng về sân khấu nhận chương cùng thông qua những ly bia và ly nước ngọt thật đầy, giơ thật cao và đến cùng với người dẫn chương trình thăng lớn để chúc cho cô dâu chú rể được trăm năm hạnh phúc, cùng nhiều chúc mừng cho mối tình thông gia hai nhà như một, tiêu sơn gắn bó nan đầy có nhau. Bắt đầu
cũng là tối đồng phòng nha, chỉ hai từ thôi, vậy là đủ rồi. Cảm ơn em. Ra là quý vị ơi, cưới từ lúc chưa có dịch, nhưng mà do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên là bây giờ mới cưới. Thành ra trong lúc mà tránh dịch á thì có luôn một em bé rồi. Em thấy lẻ loi, em sợ nỗi buồn. Anh sẽ ở đây làm em yêu đời. Em không tin vào ai, điều này thật điên dại. Sẽ có anh ở đây làm em nghĩ lại điều em đang sợ. Chạy về nơi phía anh, cái tay này dài rộng lắm. Chạy về nơi phía anh, trái tim này cũng ấm lắm. Chạy đi đâu nữa em, chỉ có bên anh là nơi an toàn nhất rồi. Đừng đi đâu, chạy về nơi phía anh. Em thấy lẻ loi, em sợ nỗi buồn. Anh sẽ ở đây làm em yêu đời. Vào ai, điều này thật điên dại. Sẽ có anh ở đây làm em nghĩ lại điều em đang sợ. Chạy về nơi phía anh, cái tay này dài rộng lắm. Chạy về nơi phía anh, trái tim này cũng ấm lắm. Chạy đi đâu nữa em, chỉ có bên anh là nơi an toàn nhất rồi. Đừng đi đâu, chạy về nơi phía anh. Chạy về nơi phía anh, cánh tay này dài rộng lắm. Chạy về nơi phía anh, trái tim này cũng ấm lắm. Chạy đi đâu nữa em, chỉ có bên anh là nơi an toàn nhất rồi. Đừng đi đâu, chạy về nơi phía anh. Tôi sao mà nó giống hệt vậy?
là chuyện của hai nhà. Dạ vâng ạ. Một bên là đàn trai cưới vợ cho con. Dạ đúng như vậy ạ. Một bên là đàn gái gả chồng cho con. À, y vậy. Nói chung bên nào cũng là nà mẹ cha. Ăn ở thuần hòa buôn thuở liều dành. Biết ta biết tình tốt lá tốt. Con trai nhà tôi thế nào ạ? Nó đâu kém gì. Vâng nhờ rồi ạ. Nó cũng đã làm nên bố người ta. Có bao giờ nó dám chịu thua đâu. Dạ vâng ạ. Sinh con đẻ cháu thì một bên Hà Nội, một bên Hà Ngoại. Thắng thì về nội, thối thì về ngoại. Xui ra như bát nước này. Xui ra như bà con tí. Anh ở hiền này chết vẫn còn thương. Có gì đâu mà ông thiêu dệt lắm. Thì vậy đâu ngà. Thế cơ ông ạ. Trong nhà chưa tỏ mà ngoài ngõ đã tường. Chuyện xưa ông bỏ qua ngạo xui. Chuyện xui ra là chuyện của muôn đời. Khi trái gió trái xanh nằm sao ạ. Lúc trở trời. Dạ vâng ạ. Thương con nên nhiều tiếng nại nơi qua. Dâu tôi sao mà nó giống hệt rễ ông ngà. Dạ. Thấy tụi nó xin đồn quá. Bí hoa quá. Vui quá ha. Chúng nó đẹp quá Thấy tụi nó tụi nhớ hồi xưa. Tôi cũng đẹp vậy đâu xui. Năm này quê ta quá là chịu chơi. Tiếng nổ vàng ai đám cưới chùa mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké. Mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu. Hai ông bà hạnh phúc thích như nhau. Hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai. Chứ chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời anh một chén à. Nè cô sáu cũng ly ta rỗng rẽn. Riêng ly này tôi chúc cháu tân làng. Chứ thêm ly này tôi chúc gái giai nhân. Chúc hết làng ta đều ăn Tết mà rần rần. Xin mời cô bác ta cùng giải khát. Cứ uống mừng xuân sang. Quê mình khang trang. Từng mừng gả cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá. Năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sông pha qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Ly tôi hết rồi đây. Đám cưới vui ai đâu có mà la rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ sáu à. Cùng ly với bà xui đi cây đã. Xuân năm này á, anh đám cưới cho con. Sang năm rồi cái anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Vô đi ăn sao. Trời ơi tôi nói vô xỉn rồi không. Cái mình đi quậy mấy bà xui. Tôi kết bà xui của anh nghe không. Anh nói gì kỳ cục vậy. Không có được nha. Bà xui tôi là anh không có được đụng tới à. Sao mắc mới gì không được đụng. Bị tôi để ý rồi. Trời ơi anh này quá trời không. Thôi mình cứ uống xỉn đi không. Uống xỉn xong tôi bảo đảm anh là có gan lắm.
Tết năm này quê ta quá là chịu chơi, tiếng nổ vàng ai đám cưới qua mời, thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau, hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám tôi mời anh một chén ha, nè cô sáu cũng ly ta rỗng rãng ha. Riêng ly này tôi chúc cháu tân làng, chứ thêm ly này tôi chúc cháu giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn Tết có rần rần. Vô xin mời cô bác ta cùng giải khát, cứ uống mừng xuân sang quê mình khang trang, tưng bừng gã cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra tôi thề sống pha, qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ sao, cùng ly với bà xui đi cái đã. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già, tôi xin chúc muôn nơi xuân của lòng ta và xuân đến mọi nhà. Trời đám cưới vui quá. Trời ơi đám cưới nhà ai mà vui. Trời ơi trời, làm gì chen lắm chứ vậy? Có gì đâu coi. Trời ơi ông cũng chen vậy. Trời ơi. Xích ra coi. Đám cưới. Trời ơi đám cưới quá trời lớn luôn. Ý mèn đát ơi. Cô dâu quá trời dễ thương, mà chú rể cũng đẹp trai. Phải chi tôi được làm chú rể. Chà vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự, trước lạ sao quen, chắp trước cái lạ. Nghe xôn xao xóm trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vương. Kỳ màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, có cô thì làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi xôn ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kìa đôi uyên ương xinh đôi vừa lứa nét son môi cười. Mái tóc bạc phơ và nheo mắt tăm tắt nơi khen. Mày thổ được xem chiếc áo thời trang chen áo cuối ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra viên tới phiên cái tụi mình, còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đính hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ, trông xa như bướm bay vườn hoa thước tha vào nhà. Vui ơi vui, vui quá là vui, trời ơi vui, vui thiệt là vui. Trời ơi anh Bảy, anh làm gì mà đám cưới tụi nhỏ mà anh rên dữ vậy anh Bảy? Tôi vừa rên nào, thì tôi thấy tụi nhỏ đám cưới vui quá, tôi định ca rồi đó. Ông mà màn ơi, đám cưới lớn quá vậy chắc tối nay cô dâu chú rể mệt dữ rồi nè. Anh sao kỳ quá vậy, tụi nhỏ nó lo nó đãi bàn
tiếp mà đãi khách khứa nó mệt chứ có gì đâu. Dù sợ mệt rồi đó mỏi. Nghe xôn xao sống trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Thì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, cô thì làm nhịp ý có cô thì cười duyên. Coi sông ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Chị đôi quyên ương xứng đôi vừa lứa né son môi cười. Mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tăng tăng ngời khen. Mới thấu được xem chi cáo thầu trang kèm áo cuối ngày xưa. Em ơi em có gì mà buồn so, khi ra viên tới phiên cái tuổi mình. Còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày kìa. Em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu. Nhớ nghe em đêm nay mới là đêm, là đêm đồng phong. Lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má. Là đêm, là đêm đồng phong. Mình chưa cho ngày
ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em. Trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày. Lứa đôi sống bên nhau dài lâu.